Chào các bạn nhé, video hướng dẫn móc chiếc túi bánh ú nhỏ xinh đến rồi đây. Vừa đẹp lại vừa tiện dụng nữa. Các bạn mau chuẩn bị nguyên liệu để cùng móc với mình nhé. Ở đây mình dùng len Susan 4 sợi và kim móc 3, 5mm. Chúng ta sẽ chập đôi sợi để móc nhé. Trước hết, chúng ta sẽ móc phần thân túi, trừ ra một đoạn len dài khoảng 25cm. Tạo một nút thắt trượt. Tiếp theo, chúng ta móc lên 28 mũi bính. Khi móc mũi bính, các bạn nên lỏng tay một chút nhé. Đừng móc chặt tay quá, nếu không lát nữa móc vào gờ mặt sau bính sẽ rất khó. Sau khi móc xong 28 mũi bính, chúng ta vứt thẳng dải bính ra. Tìm mũi móc đầu tiên. Kéo đoạn len thừa lúc nãy qua một bên. Móc một mũi bính để làm mũi lên hàng. Sau đó, chúng ta lật sang mặt sau. Chúng ta sẽ đâm kim vào các gờ bính này để móc. Móc mũi đơn. Đâm kim, lấy len và kéo qua. Cứ thế, mỗi chân mũi móc một mũi đơn vào gờ bính. Hàng này chúng ta sẽ móc tổng cộng 28 mũi đơn. Sau khi móc xong 28 mũi đơn, chúng ta nối với mũi đầu tiên. Móc một mũi rời. Vậy là xong hàng thứ nhất. Hàng thứ hai, trước hết móc một mũi bính để lên hàng. Móc một mũi đơn vào chân mũi đầu tiên. Chân mũi thứ hai chúng ta sẽ móc mũi đơn chân thấp. Đây là vị trí mũi đơn thông thường. Chúng ta không đâm kim vào cạnh trên của mũi đó, mà đâm kim vào vị trí bên dưới mũi đơn đó. Móc một mũi đơn lên. Đó chính là mũi đơn chân thấp. Tiếp tục móc một mũi đơn thường. Rồi lại móc một mũi đơn chân thấp, đâm kim vào chân mũi bên dưới mũi đơn. Chúng ta cứ móc theo quy luật như vậy. Một mũi đơn thường, một mũi đơn chân thấp. Mũi đơn chân thấp là đâm xuống chân mũi bên dưới. Cứ lặp lại quy luật này cho đến hết hàng. Hoàn thành xong hàng. Mũi cuối cùng sẽ là mũi đơn chân thấp. Vậy là chúng ta xong hàng thứ hai. Tiếp tục kết hàng bằng một mũi rời vào mũi đầu tiên. Hàng thứ ba, móc một mũi bính để lên hàng. Mũi đầu tiên của hàng 2 lúc nãy là mũi đơn thường, nên mũi đầu tiên của hàng thứ ba này, chúng ta sẽ móc một mũi đơn chân thấp. Tức là đâm kim vào vị trí dưới chân mũi đơn đó. Một mũi đơn chân thấp, sau đó móc một mũi đơn thường vào chân mũi đơn chân thấp trước đó. Cứ thế lặp lại liên tục. Khi thấy mũi đơn thường, chúng ta đâm kim xuống chân mũi bên dưới nó. Móc một mũi đơn chân thấp. Còn tại vị trí mũi đơn chân thấp, ta móc một mũi đơn thường lên trên. Quy luật của hàng thứ ba sẽ là một mũi đơn chân thấp, một mũi đơn thường. Lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng này. Mũi cuối cùng sẽ là một mũi đơn thường. Chúng ta móc một mũi rời vào mũi đầu tiên để kết hàng. Như vậy là hoàn thành hàng thứ ba. Tiếp tục móc sang hàng thứ tư. Từ hàng thứ tư đến hàng thứ 16, chúng ta chỉ cần lặp lại cách móc của hàng 2 và hàng 3. Cứ móc so le nhau như vậy. Thấy mũi đơn chân thấp thì móc lên trên đầu nó, một mũi đơn thường. Thấy mũi đơn thường thì đâm xuống chân mũi bên dưới nó. Để móc một mũi đơn chân thấp, cứ móc so le đổi chỗ cho nhau là được. Khi móc nhớ giữ điều tay nhé. Điều cần lưu ý là mỗi khi bắt đầu hàng đều phải móc bính lên hàng. Mỗi khi kết hàng đều phải móc mũi rời. Các bạn tự móc tiếp cho đến hàng 16 nhé. Móc giữ nguyên số mũi không tăng giảm. Sau khi móc xong hàng 16, chúng ta móc một mũi rời vào mũi đầu tiên để kết hàng, rồi cắt len luôn là được. Như vậy là phần thân túi đã hoàn thành. Làm sao để đếm số hàng? Chúng ta có thể đếm theo đường mũi rời ở đây. Có bao nhiêu mũi rời tương ứng với bấy nhiêu hàng. Hoặc có thể đếm theo các hàng mũi đơn chân thấp. Hàng mũi đơn chân thấp dưới cùng này là bắt đầu móc từ hàng thứ hai, nên đây là hàng 2, hàng 3, hàng 4, hàng 5, hàng 6, hàng 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Đếm như vậy cũng được nhé. Tùy theo thói quen của bạn thôi. Tiếp theo chúng ta sẽ khâu đáy. Chúng ta lật mặt sau. Gập đôi, khâu theo mũi tương ứng. Đoạn đầu có thể khâu 2 vòng cho chắc.
lật lại mặt trước. Vậy là xong phần thân. Giờ làm phần nắp. Gập lại, nắp móc 14 mũi. Có thể mũi rời sẽ hơi lạnh, các bạn tự đếm đủ 14 mũi là được. Đổi len móc phần nắp. Lấy len qua, móc một bính. Tại chân mũi này móc một mũi đơn. Mỗi chân mũi móc một mũi đơn, tổng 14 mũi. Vậy là xong hàng thứ nhất của nắp với 14 mũi đơn. Sang hàng thứ hai, móc lên một mũi bính, làm mũi lên hàng rồi quay đầu mánh móc, bắt đầu móc từ chân mũi đầu tiên. Tương tự, mỗi chân mũi móc một mũi đơn, móc đủ 14 mũi đơn. Chúng ta cứ lặp lại như vậy cho đến khi đủ 16 hàng. Mỗi hàng đều móc đối xứng từng mũi một, gồm 14 mũi đơn. Móc giữ nguyên số mũi không tăng giảm. Móc xong 16 hàng, chúng ta có thể ướm thử. Nắp vừa vặn ôm khít lấy thân túi là được. Nếu nắp bị ngắn chưa ôm hết, chúng ta có thể móc thêm 1-2 hàng. Nếu hơi dài quá thì bớt đi 1-2 hàng. Tùy vào lực tay của mỗi người để tự điều chỉnh nhé. Sau khi móc xong 16 hàng, chúng ta móc một mũi bính, rồi cắt len. Khi cắt len, nhớ chừa lại một đoạn dài, khoảng gấp đôi chiều rộng nắp, để lát nữa dùng đoạn len này khâu giáp. Khâu đối xứng từng mũi một với nhau. Mấy đoạn len thừa này cắt bỏ đi là được. Tiếp theo chúng ta tiến hành khâu giáp. Đây là mặt trong, chúng ta lật ra mặt sau, quay ra mặt ngoài. Gập lại như thế này. Cứ thế khâu đối xứng từng cặp mũi một là được. Khâu xong thì lộn lại mặt phải. Như vậy là phần thân chính của túi đã móc xong rồi. Bây giờ đổi màu len khác để móc viền cho túi. Đâm kim kéo len qua, móc trước một mũi bính. Tiếp theo, chúng ta đâm kim vào khoảng trống giữa hai hàng bên cạnh. Cứ thế đâm vào đó. Móc một mũi rời, rồi len một mũi bính. Tiếp tục sang hàng tiếp theo, móc một mũi rời, len một mũi bính. Cứ lặp lại như vậy, đều đâm kim vào các khoảng trống nằm ở giữa hai hàng. Mỗi khoảng trống đều móc một mũi rời, một mũi bính, một bính. Lặp lại cách móc này để hoàn thành phần viền. Móc dọc từ đầu này sang đầu kia là được nhé. Mũi cuối cùng móc một mũi rời vào thân túi, len một mũi bính, rồi cắt len luôn. Giấu sợi len thừa vào mặt sau. Giấu len kỹ nhé. Cắt bỏ phần len thừa còn lại. Về phần dây đeo, ở đây mình móc một chuỗi 70 mũi bính. Nếu thích dây dài hơn, bạn có thể móc thêm bính nhé, tùy theo nhu cầu sử dụng của bạn thôi. Sau đó thắt nút hai đầu dây lại cho chắc. Thắt nút chết ở hai đầu nhé. Bạn đâm kim vào vị trí góc này của túi, xỏ qua góc bên này, gập đôi lại như thế này. Phần nắp túi chúng ta sẽ móc rộng 14 mũi. Khi gập đôi lại, đôi khi đường mũi rời có thể hơi bị lệch. Chúng ta cứ căn lấy 14 mũi ở chính giữa là được. Các bạn tự căn chỉnh nhé. Trên sản phẩm đã móc, chỉ cần lấy đúng 14 mũi ở giữa. Bây giờ đổi màu len để móc nắp túi. Kéo sợi len qua, móc một mũi bính để làm mũi lên hàng. Móc luôn một mũi đơn vào cùng chân mũi đó. Cứ thế mỗi chân mũi móc một mũi đơn. Chúng ta cần móc tổng cộng 14 mũi đơn. Để trơn không trang trí nhìn cũng rất đẹp nha. Cuối cùng, bạn gắn thêm phụ kiện trang trí theo sở thích. Như thế là một chiếc túi bánh chưng nhỏ nhắn, xinh xắn đã được móc xong rồi. Nếu yêu thích thì các bạn mau bắt tay vào móc ngay thôi nào.